Hãy chú ý nhìn kỹ, ở phần bụng của máy bay bỗng xuất hiện một chiếc quạt nhỏ đang quay tít. Nghe có vẻ lạ, nhưng khi biết công dụng thật sự của nó, bạn sẽ hiểu vì sao không ai muốn thấy nó xuất hiện. Chiếc quạt nhỏ này có tên là Jam Air Turbine, hay còn gọi là tua bin không khí nén, và nó chỉ bật ra trong những tình huống khẩn cấp nhất. Khi máy bay gặp sự cố nghiêm trọng khiến động cơ ngừng hoạt động, toàn bộ hệ thống điện trên khoang cũng mất theo. Lúc đó, phi công không thể điều khiển máy bay, chiếc máy bay chỉ còn trượt vô định trong không trung. Để có thể hạ cánh an toàn, cần phải có một nguồn điện dự phòng để khôi phục khả năng điều khiển cơ bản. Và đây chính là lúc chiếc quạt nhỏ phát huy tác dụng. Nó hoạt động như một máy phát điện mini, lợi dụng luồng gió mạnh khi máy bay bay để quay cánh quạt, sinh ra điện năng. Dù công suất nhỏ, nhưng đủ để cấp điện cho hệ thống điều khiển cánh, bánh lái và thiết bị cơ bản, giúp phi công điều hướng và kiểm soát máy bay. Nhờ vậy, ngay cả khi mất toàn bộ động cơ, phi công vẫn có thể đưa máy bay trượt an toàn xuống đất, tăng đáng kể khả năng sống sót cho cả chuyến bay.